Hello. Nice to see you today. And how's it going? It's fine. Okay, just fine, right? But how are you just waking up? No. You feel sleepy, right? Okay, but have you taken a look at the homework that I sent you back? Yeah. Có một số cái bài nó negative đó con. Chuyển từ positive sang negative, câu phủ định á. Thì con lại dùng be cộng. Ví dụ con dùng were and wasn't rồi con lại cộng với động từ của ba câu đó không đúng nha. Cái đó là thể bị động, sau này cô sẽ dạy con cái dạng passive voice sau. Còn đúng mà cái negative của mình thì chỉ cộng là written, cộng từ nguyên mẫu nhé. Chỉ có cái bài đầu tiên là con bị sai nhiều, con gửi lại á, con xem lại nhé. Ok, còn những bài sau là đúng hết, chỉ có một cái bài đầu đó là bị nhầm thôi, những cái sau là con vẫn dùng đúng là written cộng từ nguyên mẫu. Ok. Alright, now in the last lesson we have learn unit 7B, right? Oh, so today is gonna be 7C. Today we learn a lesson test, like listen to instruction. Do you know what instruction means? What instruction means? I forget. Okay, instruction, it means sự chỉ dẫn, đúng không? Hoặc là hướng dẫn sử dụng. For example, when you buy something and you don't know how to use it, you have to read the instruction of that kind of equipment. Okay, especially some electrical equipment, they usually go with an instruction to make sure that you know how to use it in the right way. Okay, so remember to read the instruction before you use any equipment, because it's very important for you. It helps you to use the equipment in the right way. Okay, now today we started listening. Now the first one, let's get started with some vocabulary. The first one we have install. You know this? To put a new program onto our computer. Cái từ này nó mình cũng hơi là Việt Nam đúng không? Tải về cái kiểu như là cài đặt á. Install, to put a new program onto your computer. Đặt một cái chương trình mới vào trong máy tính, kiểu như cài đặt. Uninstall. Uninstall is means to remove or to a program from the computer. Con để ý một số cái từ nhé. Khi mình đưa cái chữ un hoặc là chữ in vào phía trước nó sẽ chuyển thành một phủ định. For example, with install and uninstall. Con để ý ha, đặt chữ un vô nghĩa nó trái ngược liền. Okay. Now next. Remove. Remove, to take something away from the place. Di chuyển ha. Scan. Scan, it means to get in for the image of an object on a computer to examine or computer program or document in order to look for a virus. Đó, để lấy một cái hình, một cái vật thể nào đó trên máy tính để nghiên cứu trên cái chương trình máy tính, hoặc là cái document là về cái tài liệu, đúng không? Để tìm virus. Thì cái từ scan này nó cũng có nhiều nghĩa. Kiểu như con scan một cái hình ảnh qua bên kia để con đưa nó lên máy tính có ha. Tiếp theo, Power source. power source, a source of power, nguồn điện ha, nguồn năng lượng. Network. Network, it means our number of computer and other devices that are connected together that the equipment information can be shared. Một số lượng lớn những cái máy tính và những cái thiết bị khác mà được kết nối với nhau, mà để cho những cái thiết bị và thông tin này có thể được chia sẻ ha. Okay, so we have it. Install, uninstall, remove, scan, power source, and network. Okay, next, some more. Recycle bin. You know what recycle bin means? It is a computer. Recycle bin. It's bin in a computer. Yeah, it's computer program where you store file and folder that you want to delete before deleting them permanently. Permanently, tức là con để vào đó trước khi con xóa hoàn toàn ha. Next. Document. A computer file that contains text that has name that identifies it. Document. Tài liệu đúng không? Cable. Cable or a set of wire covered in plastic or rubber that carry electricity, phone signal, or an etc. Cable là cáp đúng không ha?
một cái cọng dây mà được bọc những nhựa hoặc là bọc cao su mà có thể truyền tải điện hoặc là cái tín hiệu điện thoại. It means cable. Yeah. Packaging. Packaging is a process of wrapping goods. Packaging. Một cái chu trình mà có bọc cái sản phẩm lại nhé. Wireless. Wireless. System of sending electronic information like internet without using wire or receiving equipment. Và là không dây ha. Ví dụ như wifi đấy. Ok, and cái packaging. Ví dụ nha, con mua một cái sản phẩm đây chẳng hạn, thì ban đầu con unbox nó thì con sẽ, mọi người mà mấy cái người reviewer ta nói mình rất là thích cái packaging của nó, tức là cái quy trình nó đóng gói đó, bao bì sản. Ok, now sequences word. Rồi những cái từ mà nó liên quan đến sau này đúng không? Ví dụ mình có từ after that, sau đó, then word bằng với consequently bằng với following, sau đó tiếp theo đó. Finally, used to introduce the last of the list of things. Cuối cùng, first of all, before doing anything else, at the beginning. Next, tức là sau đó luôn. Now, at the present time, used to get somebody attention before changing the subjects or asking them to do something. Bây giờ, ví dụ như là con nói, now, let's do the homework together. Bây giờ thì chúng ta làm mình dùng để giống thu hút được cái sự chú ý của mọi người trước khi mà con nói con hỏi về vấn đề gì đó. Now, secondly, use to introduce the second of list of the point that you want to make in a speech or piece of writing. Secondly, thứ hai. For example, when you write an essay, right? Con viết một cái bài luận. First, you want firstly, secondly, thirdly, hoặc là next gì đó. Đó là những cái từ mở đầu khi con viết một bài luận. Ví dụ, there are three ways to use this equipment. Firstly, you have to open it. Secondly, blah blah blah. Thirdly, okay, and finally, đó là những cái từ không dùng để viết về một cái gì đó mà cần có tuần tự thứ tự mất. Then, use to introduce the next item in the series of action, event, or instruction. Then sau đó ha, to start off with, to begin with something, to start off with. Con nhớ cái tụi mình nhé. Hay, to start with. Bắt đầu ha. Okay. Rồi thì những cái từ này sẽ rất là quan trọng trong quá trình nói, by speaking và by writing, rất hay rồi. Okay. Now touch one. Look at this problem and answer the question. Now, A, you've forgotten the password. B, the Wi-Fi connection is very slow. C, you can't access the internet. D, the computer running very slowly. E, the computer crashed and you lost your work. Okay, the first one. Which of these problems have you experienced while using a computer? And The Wi-Fi connection is very low. And the computer is running slowly. Cô còn không nghe cô nói gì hết cô. Nghe chữ được chứ không cô ơi. con nghe chưa? Bây giờ con nghe chưa? Rồi. Rồi, ok. Câu số 2. Can you think of any other problem when you use the computer? Yes. Any other problem? Like No, when I play games on the computer, and sometimes the Wi-Fi connection is very low, so it kicked me out. it kick you out, right? What else? What's other problem that you get when you use a computer? How about the virus? You know the virus? Virus is very common problem whenever you use a computer, right? But have you ever seen a problem with your computer with a virus? Maybe, right? So
I want to share with you that a few weeks ago, I told you that all the file about the lesson in my computer were deleted. Yes, automatically. It's not an accident. I don't know why, but when I click into the file, there's nothing inside it, and I don't know why. So I think maybe it's because of the virus. Okay, the virus is very dangerous. Now, which problem is the most annoying in your opinion? Which problem is the most annoying in your opinion? Đầy ổ đĩa. Full of gì? I don't know. Storage, right? Storage là cái sự lưu trữ đúng không? Rồi, okay. When the computer storage is full, it's so laggy. Yeah. It's very laggy. Like my phone, right? As first I use iPhone 6 Plus, which is 16 gigabyte, and now I turn it into iPhone 11, 64 gigabyte, and it's still full, right? Right now I can't take any photo because it can't save, right? So it's one of the most annoying problem whenever you use something, right? Now, task 2. Complete the instruction for setting up a printer. Underline the correct word. Okay, setting up your new printer. Lắp đặt một cái máy in mới thì đây sẽ là những cái bước ha. Và so we have two options. I want you to circle the right answer for this. Okay, this is the instruction for setting up a new printer. Now let's do it. I'll give you 2 minutes to do this, okay? Okay. Hmm. Okay. Okay, now the first one. Take your new printer out of the box and remove all the packaging. Connect the printer to the power source. Okay. Turn on the printer. Connect the printer to your computer with a cable. Install the printer software, tức là cài gì con? Nó gọi là cài drive máy. Tức là con sẽ phải cài đặt một cái phần mềm máy in. And follow on the screen instruction. Restart your computer. Visit the printer website and download the operating instruction. Download nhé. Tải về thì cài đặt không nhé. Okay. So, nhớ những cái này có ha. Rồi, mình sang cái phần listening strategies. When you are listening to a set of instruction, it can help you if you can
First, identify their step. You can do this by identifying sequence word. This will make it easier to understand the detail when you're listening again. Khi mà con đang nghe về những cái hướng dẫn á, nó có thể giúp con là nhận diện được những phước, đúng không? Nhưng mà bằng cái việc này thì con có thể nhận diện được cái sequences word, tức là những cái như firstly, secondly đó, được chưa? Và nó sẽ giúp cho con dễ hiểu hơn. Okay? Now, task 3. Listen to the instruction and number the picture A to H in the correct order. Okay? Now, first you have to listen to it. You have to take a look at the picture. Now, the first one, maybe they turn on the power source, right? B, what is the man doing? Turn on the computer. Maybe the keyboard or the computer, I don't know, right? See? Take the printer out. Remove the Or maybe select the language, right? 6, maybe read the instruction manual. F, maybe turn on the computer, right? G is maybe installing software, right? And the final one, maybe connect to the network. Okay, now are you ready for this? Are you ready for this listening test? Listening test. Ready? Go. Lesson 7C. Exercises 3 and 4. First of all, take your new computer out of the box and remove all the paper and plastic packaging. Secondly, before you plug in the computer, read the installation instructions and safety information. Thirdly, use the power cable to connect the computer to a power source. Then, press the power buttons on the wireless keyboard and mouse. Wait until the lights on the keyboard and mouse stop flashing. Next, turn on the computer by pressing the power button. After that, connect your computer to your wireless network and follow the on-screen instructions to set up your new computer. For example, language selection or password creation. Finally, run the software update so that you have the newest versions of all the software on your computer. Again. Lesson 7C. Exercises 3 and 4. First of all, take your new computer out of the box and remove all the paper and plastic packaging. Secondly, before you plug in the computer, read the installation instructions and safety information. Thirdly, use the power cable to connect the computer to a power source. Then, press the power buttons on the wireless keyboard and mouse. Wait until the lights on the keyboard and mouse stop flashing. Next, turn on the computer by pressing the power button. After that, connect your computer to your wireless network and follow the on-screen instructions to set up your new computer. For example, language selection or password creation. Finally, run the software update so that you have the newest versions of all the software on your computer. First one. Okay, number 2, yes. 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Okay, well done. Can't. Now, this is type 4. Listen again and which sequencing word did you heard that marked the start of each new stage? Sequencing word, after that, finally, first of all, next, now, secondly, then, thirdly, to start off with. Okay, thì con sẽ phải nghe về những cái sequencing word, đúng không? Và sắp xếp theo thứ tự nào nhé. Can you rejoin, please? Okay.